Rồi, Kinh Thái Chiếc Khăn mến chào tất cả các bạn nha. Giờ mình coi con DC93 nè các bạn. Đang chạy trên lộ đó các bạn. Ra cắt lúa vụ 3 muộn các bạn. Mà mình sẽ theo mình quay cho các bạn xem ha. Đây con này độ hàm các bạn, độ hàm 95 rồi. Có ra đó các bạn. Rồi chuẩn bị ra nè các bạn ha. Xa quá ha các bạn. Mình quay ra còn mình sẽ lội ra ngoài quay cho các bạn xem. Lúa vụ 3 này muộn các bạn. Giờ quá trễ. Giờ mùng 6 các bạn, mùng 6 tháng 10 rồi nè. Ồ, nước. Nó cắt mày Mỹ ngoài kia các bạn. Ôi ôi, lúng kìa, sình nước. Con này độ hàm 95 hay bạn. Nước cái vô hàm cái gì. Rồi 93 đang ghé lại chuẩn bị lên phà nữa bạn, 2 cây cắt chung ha. Rồi mình sẽ cố gắng lội ra luôn quay cho bạn xem. Bởi vậy dốc cao 2 chiếc mà không gài cả tầng nữa đó hả? Trời ơi, chú nói là 1 tầng rồi đó, đợi ra lấy luôn tầng rồi đó. Khoảng 50 công không ta? 50 công không? Cũng mấy công rồi, 2 chiếc để cả tầng mưa không thôi. Mấy trăm ha. Mưa hoài mà. Đất có lầy nữa. Dạ. Mới đầu thì 5 chiếc, được 2 ngày hay gì á. Phải không? Sao cái còn được 4 chiếc, qua ngày sau được 4 chiếc. Lúc đó sao còn có 2 chiếc tới bữa nay luôn đó là từng đó. Mối hồi nào giờ đó người Phật sao mở ra đi được. Nào giờ mấy năm nay con ăn con lạnh thì phải nước hết trơn rồi. Giờ mở ra đi rồi ta giữ không cho đâu nó nhà luôn. Rồi ra thêm chiếc nữa các bạn ơi. Bộ đôi này có con chủ ha. Nước không ha bạn. Ôi ôi. Kìa kìa. Đâu.
kéo nữa các bạn. Ôi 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 ngập luôn, ghê hồn. Rồi mình sẽ lội ra ngoài quay cảnh cắt lúa cho các bạn xem ha. Mình lội ra tiếp mà cũng các bạn, xào quá luôn các bạn. Lúa sập dầm nước nè bạn, lúa trễ quá trễ nè các bạn ha. Rồi cho các bạn xem. Lúng như lắm lúng luôn. Mấy máy này đổ hết ha các bạn. Đổ lên hàm 95 hết ha. Quá là chim. Lúng chạy kẹt luôn rồi. Trời bên này nắng cũng không đẹp không các bạn, vui vui thôi. Lúa này trễ lắm rồi, giờ là mùng 6 tháng 10 rồi bạn. Kìa chạy nó sàn luôn, tắt lúng là nước. Các bạn nghe nói hồi nãy thì 200 mấy chục công các bạn, thì hai mấy cắt tầng luôn các bạn, mưa không cắt không được. Mấy kia chạy ra nữa các bạn. Thì biết lâu mình không quay máy cắt lại cho các bạn xem. Thì bữa nay tình cờ đi ngang gặp ấy, thì mình quay cho các bạn xem hai cây cắt chung ha các bạn. Bên đây cắt rồi không gài ha các bạn. Rồi đây mình xin kết thúc video tại đây ha các bạn ơi. Thì mình cố gắng mình quay thêm về video nữa cho các bạn xem ha. Rồi cảm ơn các bạn đã xem.